Tôi chỉ cần ngủ một giấc trong lòng chồng là có thể nhận được 10 tệ. Trong khi đàn ông trong đội sản xuất gánh vác cả ngày trời mới kiếm được 1 hào. Thế nên dân làng đều bảo số tôi sướng. Nhưng bà mẹ chồng ngày nào cũng tìm cách làm khó tôi. Muốn tôi buổi sáng đi cày ruộng, buổi chiều đi gánh phân, buổi tối thì làm việc nhà. Con mụ lời này hôm nay lại giả ốm để trốn việc. Không có phần của cô trên mâm cơm đâu. Mau cút xuống đi. Lục Đình, thịt đó là để tẩm bổ cho con. Con đưa cho cái loại lỗ vốn đó ăn làm gì? Tôi không đòi đến một nhiệm vụ làm màu tạm thời được kích hoạt. Yêu cầu chồng đút ăn. Phần thưởng là một phần cao dán đặc trị chấn thương. Đây là thứ tôi có được sau khi xuyên hệ thống cá mặn nằm ngửa đã liên kết. Chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ là có thể nhận được tiền và tem phiếu nhu yêu phẩm quý hiếm ở thời đại này. Chồng ơi, em mỏi tay quá. Cầm đũa không nổi luôn. Người ta muốn anh đút cho cơ. Cả bàn ăn ai nấy đều sững sờ. Chị dâu cả suýt chút nữa thì bật cười thành tiếng. Giang Miên này rõ ràng biết mẹ chồng đang bốc hỏa mà còn muốn Lục Bình đút cho ăn. Đúng là không tìm đường mất thì không mất mà. Nhiệm vụ hoàn thành, phần thưởng đã được phát. Dựa vào cái gì mà con mụ lời đó không làm gì hết mà vẫn được đàn ông hầu hạ cho ăn thịt. Còn tôi thì làm việc mệt đứt hơi cả ngày chỉ được cặm dưa muối. Lục Bình chắc chắn là bị con hồ ly tinh đó mê hoặc rồi. Bữa cơm này ngoài tôi ra thì chẳng ai ăn thấy ngon lành gì. Sau khi ăn cơm xong, tôi mang một xấp vải mới tinh ra sân. Chị dâu thấy vậy liền thét lên. Hóa ra là vải đa cơ dân. Đây là loại vải thời thượng nhất ở hợp tác xã Cung Tiêu trên huyện đấy. Mua một thước cũng cần phải có phiếu công nghiệp. Đắt muốn hẹo luôn. Cái này là em mang từ nhà mẹ đẻ sang đấy. Bảo bối dưới đáy giường của em đó. Loại vải này rất bền. Em đang tính may cho Lục Bình cái áo lót hay gì đó. Loại vải tốt thế này mà may áo lót cho chủ ấy à? Một gã đàn ông thô kệch như chủ ấy mặc cái gì chứ? Đưa vải đá cầu răn đây cho chị. Chị mang đi may bộ đồ mới cho Đại Bảo, để sau này nó mặc đi học. Chồng ơi, đây là em đặc biệt để dành cho anh. Em không muốn cho người khác đâu. Kích cỡ này hình như cũng hòm hòm rồi. May một cái áo lót chắc là đủ. Tôi cầm miếng vải, đầu ngón tay lướt qua mang theo một tia mát lạnh. Vô tình lướt qua cơ ngực nóng hổi của Lục Bình. Toàn bộ cơ bắp của anh ấy tức khắc tăng cứng như sắt. Nhịp thở cũng hẫng mất nửa nhịp. Xong rồi, đầu óc sắp bốc cháy luôn rồi. Mẹ chồng thấy con trai mình làm ngơ, lại nhìn thấy bàn tay mềm mại của tôi cứ sờ tới sờ lui trên người con trai bà ta. Tức đến mức suýt chút nữa là không thở nổi. Cướp không được thì quậy. Trời đất ơi là trời. Lấy vợ rồi quên luôn mẹ rồi. Cả nhà già trẻ đều mặc đồ và víu, rách nát chắp vá. Nó thì hay rồi, đòi mặc đồ lộng lẫy sáng sủa. Vải đa câu răn cái gì chứ? Số tôi sao mà khổ thế này. Diễn xuất này, diễn viên gạo cội thấy cũng phải giơ ngón tay cái thán phục luôn đó mẹ. Mẹ đang làm cái gì vậy à? Mau đứng lên đi, dưới đất lạnh lắm. Một mình anh ấy làm việc bằng 2 người. Làm việc mệt đứt hơi, mặc bộ đồ tốt một chút thì có sao đâu. Chẳng lẽ mẹ sót anh ấy làm việc quá mệt nên muốn anh ấy cởi trần làm việc cho mát à? Câu này vừa nói ra, trong sân lập tức im phăng phắc. Để con trai cởi trần làm việc, chuyện này mà đồn ra ngoài thì tôi còn mặt mũi gì nữa hả? Lục Đình cũng bừng tỉnh sau cơn đờ người vừa nãy. Mẹ quậy đủ chưa? Đây không phải của hồi môn của Miên Miên sao? Cô ấy sót con, muốn may quần áo cho con là tấm lòng của cô ấy. Cô ấy muốn cho ai thì cho, không đến lượt mẹ tới cướp đâu. Được đấy người anh em, biết điều đấy. Nhìn vào đôi mắt lạnh lẽo của Lục Đình, bà ta biết nếu còn quậy tiếp thì thằng con thứ này sẽ thật sự trở mặt không nể tình thân. Bà ta chỉ đành lủi thủi bò dậy từ dưới đất, lếch thếch đi về phòng mình. Chúc mừng ký chủ đã hoàn thành nhiệm vụ. Phần thưởng là một thẻ kỹ năng may và toàn năng dùng một lần. Phần thưởng này đến đúng lúc quá. Nghĩ vậy tôi liền quay về phòng, lén lút lấy cao dán đặc trị chấn thương đưa cho anh. Cho anh này, thoa đi. Thứ này chắc tốn không ít tiền và phiếu đâu nhỉ? Cô ấy mua khi nào vậy? Chẳng lẽ cô ấy đã tiết kiệm chi tiêu để dành tiền mua thuốc cho mình? Suy nghĩ này vừa lóe lên, Lục Đình tảng băng trong lòng vốn được dựng lên vì sự lười biếng và kiêu kỳ của cô đã tan chảy một góc. Sau khi tôi giúp Lục Bình bôi thuốc xong, anh ấy liền ra đồng làm việc.
Còn tôi thì giả bệnh, thong thả ngồi cắn hạt dưa ở sân. Tít. Mời ký chủ tìm ra quỹ đen của nam chính và sử dụng nhu yếu phẩm của hệ thống để thêm vào kho báu nhỏ một sự bất ngờ. Sau khi nhận nhiệm vụ, tôi liền quay vào phòng lén lút sờ chỗ này một tí, chỗ kia một tẹo. Ái chà, có đồ tốt này. Kết quả là tôi thật sự đào ra được một cái hộp sắt đã rỉ sét. Bên trong hộp không có vàng thỏi hay giấy tờ đất đai gì. Chỉ có 33 tệ 5 hào 7 xu. Đây chắc chắn là số tiền mà cái gã lầm lì Lục Đình đó đã vất vả chắt bóp để dành làm quỹ đen. Hi hi. Hình như vẫn còn thiếu gì đó. Lúc xế chiều, Lục Đình mang theo vẻ mệt mỏi về nhà. Còn tôi lại thấy trên quần anh ấy dính một sợi lông gà rừng. Tôi đoán chắc là anh ấy săn được gà rừng, đã mang đi bán lấy tiền rồi. Lát nữa tôi sẽ tìm cớ rời đi, để chồng vào phòng giấu tiền, tặng cho anh ấy một bất ngờ. He he he, nghĩ đến đây, tôi bưng một bát nước kẹo sữa thỏ trắng đưa cho anh. Chồng vất vả rồi. Lục Đình cả người cứng đờ lại, nhưng rồi mới có chút lúng túng nhận lấy bát nước, ngửa đầu uống cạn một hơi. Mê mông, em đi vệ sinh một lát. Sau khi bảo tôi đi rồi, Lục Đình về phòng lấy hộp sắt ra, chuẩn bị đem số tiền bán con gà rừng săn được hôm nay bỏ vào trong. Nhưng khi anh ấy nhìn rõ thứ trong hộp thì cả người chết lặng. Trứng gà ở đâu ra thế này? Đầu óc Lục Đình hoạt động hết công suất. Một câu trả lời khiến lòng anh nóng gian hiện ra. Quỹ đen của mình đã bị phát hiện, nhưng tiền vẫn còn đó. Vậy thì chỉ có một khả năng, số trứng gà này là cô ấy đặc biệt để dành cho mình, là cô ấy không nỡ ăn nên lén giấu đi, rồi lại âm thầm bỏ vào kho báu nhỏ của mình. Nhận thức này như một dòng điện tức khắc đánh trúng Lục Đình. Hóa ra cô ấy không phải chỉ biết ăn, hóa ra trong lòng cô ấy vẫn có mình. Nhiệm vụ hoàn thành. Chúc mừng ký chủ đã nhận được phần thưởng tiền mặt 10 tệ, một tờ phiếu thịt. Đêm đến, tôi lấy miếng vải đa cơ gian quý giá đó ra để cắt may. Lục Đình cứ ngồi bên mép giường chăm chú nhìn tôi không rời mắt. Hóa ra lúc anh ấy yên tĩnh lại trông như thế này. Bắt lưu manh. Các thanh niên trí thức nữ ở điểm thanh niên trí thức. Trong phòng có lưu manh vào kìa, mọi người ra mau. Lưu manh sao? Dây đa hóng hớt của tôi tức khắc khởi động. Đôi mắt sáng rực lên trong nháy mắt. Chồng ơi mau lên, đi xem náo nhiệt thôi. Không đi, ngủ đi. Đi mà. Em muốn xem, anh không dắt em đi thì em tự đi. Mê mông, làm nũng đúng là muốn đăng xuất mà. Giây tiếp theo, tôi chỉ cảm thấy cơ thể nhẹ bẫng, cả người bị một sức mạnh to lớn nhất bổng lên. Ngồi cho vững, cái vị trí xem kịch VIP này đúng là đỉnh của chóp mà. Nhưng vừa mới đến hiện trường vụ án ở điểm thanh niên trí thức, cái gã bị ấn xuống đất chính là người cũ của nguyên chủ. Triệu Cương vừa ngẩng đầu lên, đúng lúc nhìn thấy tôi đang nổi bần bật giữa đám đông, giống như vớ được cọng rơm cứu mạng cuối cùng. Hắn ta dùng hết sức bình sinh gào thét lên. Tôi đến để tìm Giang Miên, là cô ta hẹn tôi đến đây, cùng chồng đi xem náo nhiệt bắt lưu manh lúc nửa đêm. Vậy mà vừa đến hiện trường đã bị coi là chủ mưu rồi. Mẹ chồng thế mà lại lầm tưởng tôi lén lút hẹn hò với tên lưu manh trong thôn. Thế là bà ta xông ra chửi bới tôi thậm tệ trước mặt mọi người. Tôi đã biết ngay con hồ ly tinh này không phải loại đứng đắn gì mà. Mặt mũi nhà họ Lục chúng tôi đều bị cô bôi cho chát chấu hết rồi. Giang Miên, chính cô hẹn tôi ở đây chờ cô, sao bây giờ cô mới tới? Nghe thấy lời này, tôi thong thả bảo chồng thả mình xuống, đi đến trước mặt Triệu Cương, ghét bỏ nói, anh là ai vậy? Anh bảo tôi hẹn anh à? Tôi ham gì ở anh chứ? Ham anh lùn tì đà? Hay ham anh mặc đồ rách rưới? Hay là ham cái việc mấy tháng anh không tắm? Đứng cách xa 800 mét cũng đủ làm tôi ngất xỉu vì mùi hôi. Có người bật cười, ha ha ha. Tít, nhiệm vụ, khen ngợi chồng, dùng sự thật để vả mặt tên trà nam. Phần thưởng là một tờ đại đoàn kết 10 tệ. Sau khi nhận được thông báo từ hệ thống, tôi quay người nắm lấy tay Lục Đình, kiêu hãnh khen ngợi, mọi người tới phân xử xem, bỏ qua người chồng cao mét 9 của tôi đây. Vai rộng eo thon, chân dài miên man, vừa biết săn bắn lại vừa thạo việc đồng áng. Đã vậy còn cưng chiều tôi như báu vật, tôi lại không cần sao để mà chạy đi tìm một kẻ ngũ quan mèo mó, chiều cao chỉ tới nách chồng tôi, lại còn bị người ta đánh cho như con cún hẹo, đúng là loại cóc ghẻ.
Mọi người thấy là do mắt tôi bị mù, hay là do đầu óc tôi bị lừa đá rồi? Nói xong cả trường im phăng phắc. Còn Lục Đình, người vừa bị nịnh hót đủ kiểu, bằng những lời khen có cánh dồn dập, thì cả người đã hóa đá luôn rồi. Tôi đây là đang được khen sao? Một lúc sau, dân làng cuối cùng cũng bừng tỉnh sau cơn chấn kinh. Ha ha ha, nói đúng đấy chứ. Vợ nhà Lục Đình nói tuy thô nhưng mà thật. Cái thằng oắt con Triệu Cương đó xách xét cho Lục Đình còn không xứng. Nghe thấy những lời này, mẹ chồng há hốc mồm. Những lời định chửi chẳng thốt ra được chữ nào. Còn Triệu Cương đang nằm dưới đất thì mặt xám như cho tàn. Hắn không ngờ con tiện nhân này không những không nhận, mà còn quay lại đạp cho hắn một cú, khiến hắn trở thành trò cười cho cả làng. Lúc này, cô thanh niên trí thức đứng bên cạnh, Tô Nhu bày ra dáng vẻ của một đóa bạch liên hoa. Chị Giang, chị đừng giận. Có lẽ đồng chí chịu nhớ nhầm thôi. Dù sao thì trước kia hai người. Tô Nhu nói được một nửa thì ngậm ngừng. Việc này đã khơi dậy ngọn lửa hóng hớt của dân làng. Trước kia thì sao? Đúng đó Tô trí thức, cô đừng sợ, cứ nói ra đi. Không phải tôi muốn nói đâu, là mọi người ép tôi đấy nhé. Xì, Tô trí thức, cô đừng có quan tâm trước kia chúng tôi thế nào. Tôi chỉ tò mò một chuyện thôi. Triệu Cương bị bắt ngay trước cửa phòng cô mà đúng không? Sao hắn lại khăng khăng là đến tìm tôi? Cô còn giúp hắn giải thích là hắn nhớ nhầm. Chẳng lẽ là do sức hấp dẫn cá nhân của cô không đủ, nên ngay cả một tên lưu manh say xỉn cũng muốn tìm cớ để trốn khỏi chỗ của cô à? Vừa dứt lời, sắc mặt Tô Nhu lập tức trắng bệch. Biểu cảm yếu đuối được dây công duy trì đó suýt chút nữa thì sụp đổ ngay tại chỗ. Ngay lúc này, đội trưởng đội dân phòng trong thôn dắt theo hai người lững thững đi tới. Tô Nhu thấy vậy liền nhanh chân tiến lên trước một bước, khóc lóc sướt mướt đi kiện cáo. Nhưng không ngờ tới, một người trong đội dân phòng đã tìm thấy một chiếc khăn tay trên người Triệu Cương. Mà Tô Nhu thấy vậy thì không kìm được đồng tử co rút lại. Đó là chiếc khăn tôi cố ý đánh rơi để Lục Đình nhận được mà. Sao nó lại ở trên người Triệu Cương chứ? Chiếc khăn tay này nhìn qua là biết của phụ nữ rồi. Triệu Cương là một gã đàn ông thô kệch, lấy đâu ra cái thứ này? Em là Tô trí thức đây, vừa ăn cướp vừa la làng rồi. Vở kịch đến đây, Lục Đình căn bản chẳng quan tâm chiếc khăn tay đó là của ai. Anh chỉ thấy cái gã cóc ghẻ tên Triệu Cương kia cứ dùng đôi mắt gian xảo nhìn chằm chằm vào vợ mình không rời. Mày còn dám dùng đôi mắt đó nhìn vợ tao thêm một lần nữa, tao sẽ móc mắt mày ra. Nếu mày còn dám nhắc đến tên cô ấy dù chỉ nửa chữ, tao sẽ cắt lưỡi mày đen cho chó ăn. Câu này vừa thốt ra, dân làng xung quanh sợ hãi đồng loạt lùi lại một bước, đến thở mạnh cũng không dám. Còn Triệu Cương, kẻ đang đối mặt trực tiếp với luồng sát khí này, hai chân khua khoáng loạn xạ giữa không trung, đống quần bỗng nóng lên, một mùi khai nồng nặc lan tỏa khắp nơi. Không phải tôi, là tôi uống quá chén rồi, tôi đi nhầm cửa thôi, không phải đến tìm Giang Miên đâu. Tôi chẳng tìm ai hết, tôi chỉ là một gã sâu rượu thôi, tha cho tôi đi. Các người mau lôi cái thứ làm nhục mặt này đi. Tiết, nhiệm vụ khen chồng đã hoàn thành tốt đẹp. Phần thưởng tờ đại đoàn kết 10 tệ đã vào tài khoản. Vở kịch kết thúc khi quay về phòng. Lục Đình bỗng dưng lục tung phòng lên. Ngoại trừ cái hũ tiết kiệm mà tôi đã bỏ thêm đồ vào, anh ấy lôi hết toàn bộ gia sản ra. Không ngờ có tới hơn 50 tệ, anh ấy nhét hết vào tay tôi. Tôi ngớ người, làm cái gì vậy? Tuy không nhiều, nhưng sau này anh sẽ kiếm được nhiều hơn. Em đừng chê anh nhé. Nghe thấy câu này, trái tim nhỏ bé của tôi giống như bị cái gì đó va nhẹ vào vậy. Tiết, phát hiện độ thiện cảm của nam chính đột phá. Chúc mừng ký chủ, mua đến đun phá ra vượng phu của hệ thống chính thức mở khóa. Nhiệm vụ, ngày mai lên huyện, tiêu sạch toàn bộ số tiền chồng đưa cho bạn. Tiêu càng nhiều, khí vận của chồng càng vượng. Tôi nhìn người đàn ông đáng yêu này đã đưa ra một quyết định táo bạo. Được thôi, mai anh dắt em lên huyện đi. Em muốn mua sắm thả ga luôn. Được, sáng hôm sau khi trời vừa tờ mờ sáng, Lục Đình mượn chiếc xe bò rồi dắt tôi lên huyện, đi thẳng tới hợp tác xã Cung Tiêu. Đồng chí, lấy cho tôi 2 hộp kem dưỡng da tuyết hoa, cân cho tôi 1 cân kẹo sữa thỏ trắng kia nữa, còn cả đào vàng đóng hộp kia nữa. Đúng rồi, lấy luôn cả 2 lọ. Tôi bảo này, các người xem thì xem thôi, đừng có sờ lung tung nhé.
Toàn là đồ quý giá cả đấy. Sơ hỏng rồi có đền nổi không? Có lại cho tôi. Ái cha cha, đồng chí à. Nhìn cái mắt của tôi này. Cái miệng này thật đáng đánh mà. Ha ha ha, tôi gói cho quý khách ngay đây. Đảm bảo gói thật đẹp đẽ và thật chắc chắn cho quý khách. Sau khi trả tiền xong, tầm mắt tôi lại bị một bộ quần áo treo trên tường. Thu hút mất rồi, chồng ơi. Ôi chu cha, vị đồng chí nữ này, cô đúng là có mắt nhìn thật đấy. Đây là mẫu mới nhất vừa mới về tới hợp tác xã Cung Tiêu của chúng tôi đấy. Chất liệu vải đa cơ dân hẳn hoi, chỉ là hơi đắt một chút. Nhưng 20 tệ lận, lại còn phải kèm theo phiếu nữa. Nghe thấy lời này, tôi cũng thật sự bị cái giá này làm cho giật mình. 20 tệ ở cái nơi hẻo lánh này, ít nhất cũng bằng hơn nửa tháng lương của một công nhân bình thường. Mua. Giọng nói dứt khoát nhanh gọn, khiến trái tim tôi rung động mạnh mẽ. Tiếp sau đó, tôi lại quét sạch một lượt các nhu yếu phẩm có thể mua được ở thời đại này. Còn Tô Nhu khi lên huyện, tình cờ đi ngang qua hợp tác xã Cung Tiêu thấy được cảnh này. Một sự đố kỵ cay nghiệt tức khắc đánh sập lý trí của cô ta. Giang Miên, cái con mụ lười thích làm màu, ngoài cái mặt ra thì chẳng được tích sự gì đó. Dựa vào cái gì mà có được sự cưng chiều, bất chấp hậu quả như thế từ Lục Đình chứ? Con tiện nhân, cứ đợi đấy cho tôi. Còn tôi thì chẳng hề hay biết hoạt động nội tâm của Tô Nhu. Mua sắm xong, ăn no nê, rồi thong dong ngồi xe bò quay về thôn. Chuyến lên huyện lần này tổng cộng tiêu hết 65 tệ. Đã chuyển hóa thành sự gia hộ của khí vận. Nam chính nhận được chức năng khí vận tìm bảo vật, cần phải kết hợp với ký chủ để kích hoạt. Nhưng khi vừa về đến thôn, dân làng thấy chúng tôi mang vác túi lớn túi nhỏ thì đỏ mắt vì ghen tị. Chị dâu cả càng tức điên lên mà lao tới. Lục Đình, chú đứng lại đó cho tôi. Hay lắm, cái đồ vô lương tâm nhà chú, trong nhà sắp không còn gì bỏ vào mồm rồi. Vậy mà chú có tiền mua cả núi vàng núi bạc cho con mụ lười này à? Tiền của chú là do gió thổi đến chắc. Phải đấy, thế này thì quá đáng quá rồi. Lấy vợ rồi quên luôn cả mẹ, quên luôn cả anh chị rồi. Cái chú Lục Đình này cũng chiều cô ta quá mức rồi. Chưa chia gia sản mà đã dám tiêu tiền như thế. Cứ đợi đấy, cái cô Giang Miên này đúng là kẻ phá gia chi tử mà. Thử hỏi thằng nhóc nhà tôi mà dám rước hạng người này về, thì tôi nhất định phải đánh gãy chân nó mới được. Nghe thấy những lời chỉ trích ném tới tấp như mưa đá này, sát khí xung quanh Lục Đình hạ thấp đến đáng sợ. Còn tôi thì thong thả nói, chị dâu à, em tiêu tiền do người đàn ông của em tự kiếm được, chị vội cái gì? Chị mà ghen tị thì chị cũng bảo người đàn ông của chị mua cho đi. Ai mà chẳng biết anh cả Lục Kiến Quốc là một kẻ hiếu thảo mù quáng. Từng xu lẻ đổi được từ điểm công nhật kiếm được, đều nộp không thiếu một xu vào tay mẹ chồng Vương Quế Hoa. Lâm Tú Nga muốn mua cái khăn tay, cũng phải nhìn sắc mặt mẹ chồng. Nói gì đến những thứ quý giá này chứ? Ha ha ha, những lời này đã hoàn toàn chọc giận chị dâu cả. Chị ta giơ nanh múa vuốt, đòi leo lên xe bò để xâu xé tôi. Cái con tiện nhân này, tao phải xé xác cái miệng mày ra. Dừng tay. Các thanh niên trí thức cắt đủ 1.000 cân cỏ lợn mới kiếm được 20 tệ. Nhưng tôi chỉ cần làm núng một tí là chồng đã mua ngay cho chiếc váy vải đa cơ dân mẫu mới giá 20 tệ rồi. Thế nên dân làng đều bảo tôi là kẻ phá gia chi tử, không biết cách sống. Nhưng mỗi lần chồng đi săn, đều mang về phụ giúp gia đình 50 tệ. Thế mà mẹ chồng còn bảo, trong nhà nghèo đến mức sắp không còn gì bỏ vào mồm rồi. Con nhìn xem nhà mình nghèo đến mức nào rồi. Mà con còn mua lắm đồ thế này à? Đúng là cái thứ phá gia chi tử mà. Toàn bộ chỗ đồ này phải nộp hết cho mẹ. Mẹ. Ái chà chà, Lục Đình, vì cái bình hoa chỉ để ngắm chứ không dùng được này mà đến cả chị dâu ruột cũng đánh sao. Giang Miên, cô xuống nông thôn mấy năm rồi mà ngay cả mầm lúa với lá hẹ cũng không phân biệt được. Rước cô về để thờ như tổ tiên hạ, có công bằng không chứ? Hừ, chị dâu à, em không phân biệt được mầm lúa với lá hẹ cũng chẳng sao. Chỉ cần phân biệt được tốt xấu là được rồi. Tiền săn bắn của người đàn ông nhà em thì chị dòm ngó. Chiếc váy anh ấy mua cho em thì chị lại hận không thể lột ra để tự mình mặc. Rốt cuộc ai mới là bình hoa đây? Cô giỏi lắm, phản rồi đúng không? Lục Đình, vì con hồ ly tinh này mà đến cả mẹ ruột chú cũng dám động tay động chân sao? Người trong thôn nói chú thế nào? Nói chú bị ma đưa lối quỷ dẫn đường, để cho một con mụ nghèo kiết xác rắt mũi. Lại nhìn xem cô ta kết hôn bao lâu rồi, cái bụng vẫn chẳng có động tĩnh gì. Cái loại gà mái không biết đẻ trứng. Ở nhà ai mà chẳng bị tống khứ đi từ sớm rồi chứ? Đầu óc chú bị lừa đá rồi hả? Đây là tiền con dùng mạng đổi lấy để mua đấy. Ai dám động vào chứ? Mẹ, người trong thôn còn nói mẹ thiên vị đến mức mù quáng rồi đấy. Con lấy vợ về thì cô ấy phải làm trâu làm ngựa sao?
Con dựa vào sức mình kiếm tiền nuôi vợ là chuyện quang minh chính đại. Nếu mẹ thấy mất mặt thì trước hết hãy đi mà quản lý anh cả đi. Đã hơn 30 tuổi đầu rồi, xây nhà còn bắt em trai phải bỏ tiền ra. Cái mặt này có thấy nhục không hả? Mẹ chồng bị ánh mắt của Lục Đình nhìn cho thót cả tim, đành phải tạm thời bỏ qua. Nhưng khi về đến nhà, bà ta vẫn chưa chịu bỏ cuộc. Lục Đình, mau giao hết số tiền con giấu riêng ra đây. Ngày mai mang hết đống đồ đó đi trả đi, đổi thành tiền để xây nhà cho anh cả của con. Con không trả gì hết. Không trả thì con đừng có nhận người mẹ này nữa. Để mẹ xem khắp cái vùng này, có ai mà không chửi con là đứa con bất hiếu không? Đình à, nghe lời mẹ đi con làm em thì giúp đỡ. Giúp đỡ anh trai cũng là chuyện nên làm mà. Giúp đỡ sao? Thôi dẹp đi. Nếu đã là cái nhà này không dung nạp được chúng con, vậy thì chia gia sản, ra ở riêng đi. Chia gia sản sao? Đừng có mà mơ. Trừ phi mẹ hẹo rồi. Ngọn lửa giận trong lòng mẹ chồng khó lòng dập tắt. Thế là trong đêm khuya, bà ta cùng chị dâu cả bàn bạc âm mưu. Sáng sớm ngày hôm sau, nhân lúc Lục Đình ra ngoài đi săn, mẹ chồng và chị dâu cả thế mà lại lôi tôi dậy khỏi giường, rồi nhốt tôi vào kho củi. Tất cả là tại cái đồ sao chổi nhà cô. Chắc chắn là cô đã xúi giục con trai tôi đòi chia gia sản. Hôm nay tôi phải trị cái thói tiểu thư cành bằng lá ngọc này của cô mới được. Em dâu à, mẹ cũng là muốn tốt cho em thôi. Có nhà ai mà con dâu lại như em, mà trở lên đến tận sao mà vẫn còn chưa thèm dậy không hả? Vào kho củi mà tỉnh táo lại đi nhé. Bỏ đói hai bữa tự khắc sẽ ngoan thôi. Hôm nay không cho cô ăn cơm đâu. Đến một giọt nước cô cũng đừng hòng được uống. Xem cô còn nhóng nhẽo nữa không? Bao giờ biết quỳ trước cửa dập đầu nhận lỗi thì ta mới cân nhắc cho cô ra ngoài. Đang lo không có cớ để làm lớn chuyện, để ngọn lửa này cháy mạnh thêm chút nữa. Cứ thế đợi đến giờ cơm trưa, tôi vừa ăn lẩu hệ thống thưởng vừa xem phim. Mùi thơm nồng nàn bá đạo, làm Lục Tiểu Bảo 3 tuổi thèm đến phát khóc, cũng lôi kéo sự mắng nhiếc của mẹ chồng. Giang Miên, đồ ăn cây táo rào cây sung nhà cô, thảo nào cô không khóc không nháo. Hóa ra là ở trong ăn mảnh, mở cửa cho tôi. Thứ ham chơi không biết xấu hổ. Con tưởng mình cao quý lắm, hóa ra là kẻ tay chân không sạch sẽ. Mau mở cửa. Hai người họ hét mãi mà không thấy mở. Đang lúc chuẩn bị tìm dụng cụ phá cửa, một bóng hình cao lớn, phong trần mệt mỏi xông vào. Mọi người đang làm gì thế? Lão nhị, sao con lại về rồi? Lục Đình không thèm để ý bà ta, sợ tôi xảy ra chuyện, trực tiếp đạp cửa xông vào. Miên, chồng ơi anh về rồi à? Em sợ lắm, họ nhốt em lại, không cho em ăn cơm, cũng không cho em uống nước. Vừa nãy còn ở ngoài mắng chửi, nói là muốn tác động em. Đừng sợ, anh về rồi, không ai đụng được vào em đâu. Lão nhị, anh nghe chúng tôi giải thích. Là cô ta. Lục Đình căn bản không nghe, xoay người đi đến trước lu nước trong sân. Thế mà lại dùng sức bê cái lu nước đầy ắp kia lên, từ dưới đất nhấc bổng lên. Đã là mọi người muốn dồn vợ tôi vào đường ra đi, thế thì khỏi sống nữa. Cái nhà này tôi chịu đủ rồi. Hôm nay, ngay bây giờ, lập tức phải chia gia sản. Nếu không chia, tôi sẽ châm một mồi lửa đốt sạch cái nhà này. Mọi người cùng nhau đằng xuất hết đi. Điên rồi mẹ ơi. Chia đi, mau đồng ý nó đi. Lão nhị giờ là một kẻ điên rồi. Mẹ còn ép nó nữa, nó dám tác động vật lý người thật đấy. Lúc này mẹ chồng vừa sợ vừa giận, nhìn sân vườn bừa bãi, lại nhìn đứa con út đang không nhận người thân kia. Chút tham lam và may mắn cuối cùng trong lòng cũng cuối cùng bị nỗi sợ hãi to lớn đánh tan. Chia thì chia, cút hết cho tôi. Tôi để xem rơi khỏi cái nhà này hai người sống kiểu gì. Không lâu sau, thôn trưởng Tôn Đại Hải và mấy vị trưởng lão đến, nhìn nhà họ Lục bừa bãi khắp nơi, thở dài một tiếng. Đã làm loạn đến mức này rồi, tôi thấy cái nhà này nhất định phải chia thôi. Vương Quế Hoa, bà nói điều kiện đi. Được. Thứ nhất, tiền tiết kiệm trong nhà sẽ không cho chúng nó một xu. Thứ hai, lương thực nhiều nhất chỉ cho 2 bao ngũ cốc thô. Thứ ba, căn nhà tranh để trồng rừng dưới chân núi sau, chia cho chúng nó Cuối cùng, chia gia sản thì được, bắt nghĩa vụ phụng dưỡng không được bỏ. Mỗi năm phải nộp cho tôi 30 đồng tiền phụng dưỡng, một xu cũng không được thiếu. Phương án chia gia sản này vừa nói ra, cả cái sân như nổ tung. Thế này thì quá đáng quá rồi. Đây không phải là dồn người ta vào đường cùng sao?
Vương Quế Hoa, điều kiện này chẳng phải quá khắt khe sao? Thôn trưởng, cứ quyết định như vậy đi. Chồng ơi, điều kiện mẹ đưa ra chúng ta đều nhận. Nhưng em cũng có một điều kiện. Sau này hai nhà chúng ta coi như hoàn toàn cắt đứt. Chúng em nghèo hay giàu đều không liên quan đến nhà cả. Nếu chúng em vất lên, cũng không cần bỏ tiền ra chợ giúp nhà đại ca xây nhà hay cưới vợ cho Tiểu Bảo. Còn nữa, tiền phụng dưỡng này ngoài 30 đồng cố định ra, sau này mẹ có đau đầu nhức óc, ốm đau thuốc thang, thì hai nhà chúng em cộng với mẹ là ba bên chia đều. Không thể để lợi ích đều là của đại ca, còn nghĩa vụ lại toàn là chúng em gánh vác. Thôn trưởng, vợ tôi nói đúng đấy. Chúng tôi yêu cầu lập biên bản, giấy trắng mực đen viết cho rõ ràng. Sau khi chia gia sản hôm nay, ngoài 30 đồng tiền phụng dưỡng mỗi năm, hai nhà chúng tôi không ai liên quan đến ai, không ai làm bị ai. Viết, giờ viết luôn đi. Cứ thế, thôn trưởng viết xong 3 bản văn bản chia gia sản. Mấy người không chút do dự, ấn dấu vân tay đỏ của mình vào. Lục Đình cảm thấy ngọn núi lớn đè nặng trên người hơn 20 năm qua đột nhiên sụp đổ. Tin, chúc mừng ký chủ đã thoát khỏi gia đình cực phẩm. Thưởng gói quà lớn Tân gia. Một lát sau, Lục Đình dọn dẹp xong đồ đạc, nắm lấy tay tôi, không ngoảnh đầu lại mà đi. Mẹ chồng vẫn ở phía sau không cam lòng mắng nhiếc. Đi rồi thì đừng bao giờ quay lại cầu xin tôi. Mấy phút sau, tôi và Lục Đình đã đến nhà mới dưới chân núi sau. Lục Đình nhìn căn nhà tranh rách nát không chịu nổi, lại nhìn người vợ sạch sẽ non nớt bên cạnh. Một nỗi xót xa và áy náy to lớn dâng lên trong lòng. Miên Miên, là anh không tốt, để em phải chịu khổ theo anh rồi. Em đừng sợ, anh sửa ngay đây. Sẽ xong nhanh thôi. Em thấy ở đây rất tốt mà. Không khí trong lành lại yên tĩnh. Không ai làm phiền chúng ta, từ hôm nay trở đi. Đây chính là nhà của riêng chúng ta rồi. Nghe thấy lời tôi nói, lòng Lục Đình thấy ấm áp lạ thường, lập tức tràn đầy hăng hái đi sửa sang lại căn nhà. Còn tôi nhân cơ hội lén lấy từ không gian hệ thống ra gói quà lớn Tân gia, trang trí bên trong nhà. Sau đó, đợi lúc Lục Đình vừa vào nhà, cả người đều kinh ngạc đứng ngay tại chỗ. Em, những thứ này. Khẽ thôi, đây là của hồi môn nhà để lén đưa cho em đấy. Em sợ bị Vương Quế Hoa phát hiện nên không dám mang vào nhà họ Lục. Những thứ này vẫn luôn giấu trong một cái hang ở núi sau. Vừa nãy lúc anh đi, em đã lén chạy đi lấy về rồi. Thế nào, em giỏi không? Nghe thấy lời tôi nói, Lục Đình ngớ người ra, nhưng nhìn gương mặt đắc ý lại đầy mong chờ của tôi. Mọi nghi vấn đều bị anh tự động nén xuống. Miên Miên, cảm ơn em. Được rồi, chúng ta có nồi rồi. Anh mau đi xây cái bệ bếp đi. Em sắp hẹo vì đói rồi. Em muốn ăn mì trứng. Được. Anh đi ngay đây. Rất nhanh, trước căn nhà tranh tồi tàn này đã bay lên làn khói bếp đầu tiên thuộc về riêng hai người họ. Những ngày tiếp theo, Lục Đình ra sức sửa sang. Căn nhà tranh rách nát đã hoàn toàn đổi mới. Nhưng nhìn hơn 30 đồng còn lại giấu trong túi, chân mày Lục Đình lại không kìm được mà nhíu lại. Chồng ơi, đừng lo chuyện tiền bạc nữa. Ngày mai anh đưa em vào núi cùng đi. Em cảm thấy em có thể mang lại may mắn cho anh đấy. Biết đâu lại tìm thấy bảo bối gì thì sao? Không được, trong núi nguy hiểm lắm. Có lợn rừng và sói. Em không thể đi. Em cứ muốn đi đấy. Chồng em là giỏi nhất mà. Em sẽ đi ngay sau anh thôi. Bảo đảm không chạy lung tung đâu. Được rồi, sáng sớm hôm sau trời còn chưa sáng, chúng tôi đã lên núi. Tôi nhìn chằm chằm vào bản đồ tầm báo hệ thống thưởng. Cuối cùng cũng phát hiện, phía trước lóe lên một điểm sáng màu vàng cực kỳ chói mắt. Chồng ơi nhìn kìa, dưới gốc cây đằng kia hình như có một bông hoa nhỏ màu đỏ. Đẹp quá đi. Em muốn lại xem thử. Nghe vậy, Lục Đình cúi người xuống, gạt cỏ dại ra nhìn kỹ. Nhân sâm, Miên Miên, phát tài rồi. Lần này thực sự phát tài rồi. Tiếp đó anh theo quy tắc đào nhân sâm, thận trọng dành gần 1 tiếng đồng hồ, mới cuối cùng đem cả cây nhân sâm đào ra một cách nguyên vẹn. Miên Miên, em đúng là phúc tinh của anh, là bảo bối ông trời phải đến cho anh. Được rồi, chúng ta mau xuống núi đổi thứ tốt này thành tiền đi. Nhưng hai người vừa định đi ra khỏi lũng núi thì gặp phải kẻ lưu manh trong thôn Triệu Tứ. Ô, Lục Đình vào núi một chuyến mà cái gùi căng phồng thế kia. Vớ được món hời gì rồi à? Vợ của chú em ngày càng xinh đẹp mơn mởn nhỉ. Chẳng bù cho mấy mụ đàn bà trong thôn.
Coi chừng cái gùi đấy. Sao, muốn tác động vật lý à?